Okay, you guys, welcome to our class today, and we are going to learn about our sound. Continue, okay? The last class we learned around part of sound, like 3 sounds in our colored vowels, right? In American English. So now we continue. Okay, let's see. Let's wait for me some minutes, okay? Here, let's wait. Give me some second. Oh my god. Okay, here, I'm so sorry because it's really noisy here, but I cannot close my doors because I am worrying about internet connection. Okay, so I need to open my door. So let's wait for me. I will close my window. Okay. Yes. Choose like video. Oh, nice. Is it fine now? Is this fine now? Okay. Yes. So yeah, here we are learning about our colored vowel sound in American English, right? Okay. We learned about sound here. Okay, is the base sounds in our colored vowels. Base sound like cơ bản nhất, cái âm cơ bản nhất của cái âm R color này trong tiếng Mỹ nhá, cái âm bởi vì là chúng ta luôn luôn là put cái âm này đằng sau tất cả các âm, ví dụ như hay là hay là hay là đúng không ạ? Thế cho nên là chúng ta sẽ nhớ cái âm này để chúng ta sẽ nối vào những cái âm tiếp theo của chúng ta, đúng không ạ? Hôm qua thì chúng ta đã học thế rồi, và bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục luyện tiếp ạ. Hôm qua thì chúng ta đã học âm này rồi, này rồi, bây giờ chúng ta sẽ học âm R. Rồi chúng ta sẽ còn hai âm là âm R. Alright. Okay, now do exercise for your mouth. Repeat, follow me. Okay, right. This is the only way to learn to speak with an American accent. Let's begin. Let's begin. Absorb. Absorb. Okay, lower your tone. Okay, lower your tone, please. Observe. Absorb. I'm so sorry. Absorb. Absorb. Okay, or so it's really difficult when you put sound behind or sound. Okay, so let's try to pull your tongue. Okay, to pull your tongue like this. R. But R, you know, R is a you write smaller, you roll smaller your mouth than sound. Okay, see my mouth. Okay, okay, the normal my mouth open bigger, a little bit bigger than because we need to sound R first and then R and then okay, so your mouth is really
not really, a little bit smaller than sound. Okay, so try. Absorb, absorb, absorb. Cái miệng của chúng ta khi mà chúng ta nói phát cái âm là R thì nó sẽ, cái miệng của chúng ta sẽ nhỏ hơn nhá, tròn nhỏ hơn là cái âm okay. So try to pronounce. Okay, observe, adore, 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 adore. airport, Cố gắng kéo cái lưỡi của mình ra sau cái khi mà mình làm cái âm O, xong mình kéo cái lưỡi lại thành cái âm nhá. Airport. Okay, see here we have air and R here. Okay, we have two R vowels, two R color vowels here. Okay, air or air or airport, airport, airport. So your tongue all the way back to your throat. Okay, all the way. Airport, airport, right? Airport, and your tongue back. Okay, back to your throat, all the way. Airport, airport, airport. before, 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 before. Bird, bird, born, burn, burn. cord, Cord, cord. corn, Bí quyết của chúng ta đó là chúng ta kéo cái lưỡi của chúng ta vào họng của chúng ta nhé, kéo lưỡi vào. Ok, corn, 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 course, corn, horse, chorus, door, chorus, door, door, dwarf, wharf, wharf, floor, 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 four, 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 force, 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 forehead, force, forehead, foreign, foreign, foreign. forest, Okay, see here, please. Vietnamese people, Vietnamese students always get wrong about foreign. Okay, foreign, not foreigner. No, stop like that. Okay, foreigner, no, foreign, foreign. Okay, say again one more time. Foreign or foreign or foreign is okay. Sometimes American people say fur. Okay, fur, not. But here we have R sound here, and we need to pronounce foreign, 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 foreign. Ear sound. Okay, ear, rin, or rin, foreign, foreign, foreign. Remember, back. Okay, pull your tongue back your throat. Remember that. Okay, focus on your tongue. forest, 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 forest. forget, Forget, forget. Oh, you can see or here, but or is not stress syllable. So always American English, always put not American. So the rule of English, you can say chua sound here, chua sound here, or sound become chua sound when they don't have stress. Khi mà chúng ta nói cái âm R mà nó không có cái stress ở đây á, thì thông thường theo cái nguyên tắc về biến đổi âm á, thì thông thường nó sẽ tạo thành âm cho nên là đôi khi các bạn sẽ nghe thấy người ta nói rằng là forget, chứ không phải là R. Nhưng mà thực tế là chúng ta sẽ phải đọc nó là forget. Cho nên là cái từ forget này nó cực kỳ là khó để phát âm nha mọi người nha.
rất là khó để phát âm, cho nên mình có thể phát âm nó một cách rất là từ tốn, kiểu như là forget. Nhưng mà khi chúng ta nói nhanh á, thì người ta sẽ cho phép chúng ta được chuyển cái âm R này thành cái âm là dry sound đấy. Đấy là cái nguyên tắc của dry sound. Vậy bây giờ chúng ta sẽ có thể đọc hai cách là forget hoặc là forget, nhưng mà chúng ta đang luyện âm R cho nên chúng ta sẽ tập trung vào R, ok? Forget, forget, rất là khó luôn, cực kỳ là xoắn lưỡi luôn nhá. Fork, fork, Form. form, form, Fourth. form, fourth, fourth, Glory. glory, glory, Horn. horn, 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 Horse. horse, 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 Inform. inform, inform, More. inform, more, Normal. more, normal, normal, north, north, Northern. northern, northern, Order. order, order, Pork. order, pork, pork, Resource. resource, resource, Roar. roar, roar, Score. score, score, Shore. shore, shore, Short. short, short, Sport. spurt, spurt, Storm. storm, storm, Unicorn. unicorn, unicorn, Warm. worm, worm. You're done. Mọi người thấy thực sự là cái âm R này nó khó hơn nhiều so với cái âm R đúng không mọi người? Mọi người thấy sao ạ? Bạn Hương thấy sao? Có khó hơn không? Đúng là nó phải uốn lưỡi với cả là phải uốn sâu hơn đấy cô. Nhỏ cái miệng lại. Khi mà mình nhỏ cái miệng lại nó rất là khó luôn phải không? Chị Vi thấy sao ạ? Chị Vi thấy sao ạ? Dạ em ok cô. Bạn Huệ có làm được không? Dạ em làm được cô. Ok, rất là tốt. Đó. Ở đây là có bạn Huệ này, chị Vi và bạn Vũ Anh là người thành phố Hồ Chí Minh, cho nên là rất là dễ để tạo thành cái R này nhá. Có bạn Hương thì sẽ cố gắng một chút. Chúng ta sẽ luyện âm khác ạ. Âm R. Everyone loves spreadsheets. Actually, they don't. But check this out. Okay, Qua chúng ta còn hai cái âm này thôi ạ. get started. Cô ơi, Dạ. cho em hỏi này chút xíu. Cái mình dịch To cái pronounce the word. Many color words. là gì cô? Gọi là âm hả? Color là âm hả cô? Color, âm R, color vowel. Cái này cái âm mà có âm R đằng sau ấy thì người ta gọi là âm R màu, tức là nguyên âm R màu trong tiếng Mỹ. Trong tiếng Mỹ thì người ta gọi tất cả cái âm này gọi là error, gọi là R colored vowels. Ok đây. Vũ Anh học lại bài hôm qua nhé. Cái bài hôm qua là cô đã giới thiệu rồi. Đây, Vũ Anh nhìn này. Đây nhá, error color vowel. Chúng ta sẽ xem lại cái phần này một chút để cho bạn Vũ Anh hiểu. Đó. Hello there. Ok. This. Đây, nó gọi là error The color next step vowel. towards. Ok. Và cái error color vowel này ở trong tiếng Anh á, người ta sẽ chỉ có hai loại vowel thôi nhá, đó là long vowel và short vowel. Ok. Nhưng mà trong tiếng Anh Mỹ thì người ta sẽ có cái error colored vowels, nguyên âm màu. Ok. Đấy, gọi là cái tên tiếng Việt nó gọi là như vậy. Vậy thì nó sẽ là như thế nào? Mỗi khi mà những cái This word has những cái of them âm in detail. mà họ có cái âm A phía đằng sau này âm R phía đằng sau, ví dụ after này, first này á, thì người ta sẽ gọi là âm R màu nhá. Ok, được chưa? Overview of all the American R color rất là nhiều vowels các cái âm and R covered màu each ở of đây. them in detail. Đó, thấy chưa? Đó, If you haven't watched these videos yet, make sure you do, because this exercise is going to be. Nó chỉ là cái tên gọi thôi mà. Cô, vậy là R màu có nghĩa là R đi sau cái nguyên âm.
Đúng rồi, Là R đi sau cái nguyên âm của nó thì gọi cái nguyên âm đấy là nguyên âm màu. Nguyên âm R màu. Ok nhá. Đó, cái này. Cái nguyên âm R màu này chỉ có trong tiếng Anh Mỹ thôi. Và không có trong tiếng Anh Anh. Đấy là đặc trưng của tiếng Anh Mỹ nha. Đặc trưng của tiếng Anh Mỹ. Nên là khi mà người ta nói về tiếng Anh Mỹ á, người ta thường nói về cái gì nhỉ? Về cái âm là về cái sự biến âm á, của âm chi hay là gì đó, nhưng mà thực tế là cái đặc trưng nhất của tiếng Anh Mỹ đó chính là cái âm R màu này nha. Âm R màu này trong tiếng Anh không có. Và chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta sẽ bắt đầu tiếp với âm R. Ok, âm R thì mình sẽ luôn luôn put cái âm vào, là Vũ Anh biết là cái âm là cái lưỡi của mình ấy, nó sẽ thụt vào trong cái họng của mình và cái đầu lưỡi của chúng ta sẽ không có chạm vào đâu, và chúng ta sẽ tạo nên một cái âm thanh như mà một cái con bò nó hơi giống lên đấy. Đó. Và bây giờ chúng ta có âm A đằng trước âm cho nên chúng ta sẽ đọc là A ok, nhưng mà phải mượt hơn nhé. R chúng ta put nó together. Ok, put R and A and together and quickly. R. Okay, R. Right, that's right. Okay, so now let's practice with your mouth. The better your American accent will become. Alarm. Apartment. So you can see R when R sound put together with sound. Can be R. A little, okay, a little. R. Right? So try to wide your mouth first, and then you roll your mouth too. Okay, and then you roll your mouth like this. R. Or you can say R, not is different. Okay, different. R. Okay. R. Army. Try to widen your mouth first. Okay, try to widen your mouth first. R first and then Army. Arch. Article. Bar. Bark. Barn. Car. Card. Carpet. Cart. Charge. Charm. So here you can see here, okay, you guys, it's really difficult when you say charge. Rất là khó khi mà các bạn sẽ phát âm. Đầu tiên chúng ta có âm sh, chúng ta chu miệng lại đúng không? Xong chúng ta lại phải hơi a ra, r. Sau đấy chúng ta lại chu miệng lại. Mọi người thấy cái âm này khó không? Charge. Nhưng mà chúng ta vẫn phải làm âm a mọi người nhé. Charge. Okay. Charge. Ok. Mời Vũ Anh đọc câu này, rất khó.
Charge. Not j. Charge. No, charge. Charge. Okay, right. Ít nhất là em có âm A. Âm A ít nhất là cô nghe thì em nói âm A rồi bạn Huệ nào. Charge. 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 Chưa có ở. Charge. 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 Right. That's it. Charge. Chính xác là như vậy. Ok. Thank you. Ok, Hương nào. Trash. Trash. Right, that's right. Charge. Nhưng mà Hương kéo lưỡi thêm một chút nữa đi em. Charge. Hương chưa xong kìa. You are not done. Please turn on your microphone, please, Hương. Okay, one more time, please. Yes. Okay. Yes. Trash. Chưa được em ơi, em chưa có âm R. Charge. Trash. Right. Charge. Nào cái âm của Hương chưa được. Âm của Hương chưa đủ cái độ nhỏ của miệng cho nên là nó thành một cái âm rất là không có hay. Charge. Trash. Right, that's right. Charge. Trash. Right, rất là tốt. Đó, mọi người thấy không? Mọi người thấy bạn Hương gặp vấn đề, bạn Hương rất là khó khăn trong cái việc là phát âm R. Đó là do cái cấu trúc âm của người Bắc nhá. Cho nên là chúng ta muốn mà người miền Bắc Việt Nam á, mà chúng ta muốn luyện âm American thì cực kỳ là vất vả nhá Hương nhá. Nên em có thể luyện âm British. Em có thể chọn âm Anh để em luyện, nó dễ hơn. Nó không có âm R màu này đâu nhá. Vowel, R màu vowel này đâu. Ok. Chị Vi ạ, em xin lỗi chị Vi ạ. Charge. Right, rất là tốt. Charge. Tốt luôn ạ. Bây giờ chúng ta continue, please. Charm. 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 Dark. Dark. Darling. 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 Department. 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 Farm. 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 Garbage. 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 Garden. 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 Guard. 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 Guitar. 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 Hard. Hard. Hardware. Hardware. Chúng ta có hai âm ở đây nhá. R Harmony. và L nha. Harmony. Harmony. Heart. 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 Large. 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 Marble. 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 Parcel. Marble. Parcel. Parcel. Pardon. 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 Park. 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 Patch. Patch. Partner. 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 Party. Partner. Party. Party. Scar. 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 Star. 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 Start. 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 Tardy. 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 Yard. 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 You're done. Congratulations. Mọi người thấy mỏi miệng không ạ? Bạn Vũ Anh về đọc thêm, hôm nay là buổi cuối cùng của phát âm rồi.
Ok, Ngô Anh về học lại cái lớp 8 giờ nhá. Lớp 8 giờ là tất cả các video clip cô đều đăng lên. Và đó là toàn bộ hai tuần học âm, học các cái âm quan trọng trong tiếng Anh nhá. IPA thì là mình sẽ học lại. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến cái phần thứ hai, đó là phần đọc đuổi. Hôm nay chúng ta sẽ quay lại cái này cho nó chậm hơn hôm qua một chút nào. Dù bạn không nhận ra, nhưng khi ở bên ngoài, da đầu bị tấn công bởi vi khuẩn không nhìn thấy được, bảo vệ da đầu với Head & Shoulder làm sạch vi khuẩn mới. Với công nghệ bảo vệ da đầu, làm sạch 99,9% vi khuẩn và ngăn ngừa gầu, Head & Shoulders làm sạch vi khuẩn. TH True Milk Light Milk bưởi nhẹ từ sữa và ngũ cốc giảm hạt. Tiện lợi mọi lúc mọi nơi. Lành mạnh từ thiên nhiên. Hi, I'm Gina. Rồi ạ, bây giờ chúng ta sẽ đọc đuổi theo cái video clip này ạ. Và nhớ là đọc đuổi thì chúng ta sẽ copy hoàn toàn cái phần âm thanh của cô này. Cô này là giọng Mỹ nha mọi người nha, giọng Mỹ đó. Phát âm là âm thanh này, intonation là ngữ điệu này, về cái mình phải cho cái cảm xúc cảm giác của mình vào và mình sẽ dùng cái body language của mình nhá, làm sao mình copy được hoàn toàn cái cách nói và cũng như âm thanh của họ. Chúng ta sẽ bắt đầu. Welcome to Oxford Online Welcome English. to Oxford Online English. Where do you live? Where do you live? Do you live Do you live a small in town, small town, a big city, a big city, or or a remote a village? remote village? What's it like? What's it like? In this lesson, In this lesson, you can learn how to you can describe learn your how to hometown. describe your in hometown in English. Let's start with some Let's basic start with English some basic vocabulary English you can vocabulary use to you can talk use about to your talk about hometown. your hometown. Part 1. Part 1. Introducing your Introducing hometown. your hometown. Let's start with a Let's simple start with sentence. simple sentence. I live in I a... live in a... What could you say? What could you say? You could say something like, What could you say something I like? live in a I city. live in a city. I live in I a live town. in a town. I live I in live in a village. a village. That's a good start. That's a good start, but it's but very it's very basic. basic. Let's add a Let's bit more add a detail. bit more detail. What's it called? What's it called? How big is it? How big is it? I live in I Paris. live in Paris. It's the capital It's city. the capital city. I live in I Shanghai. live in Shanghai. It's a It's a huge city. huge city. I live in a I small live in town. a small town. It's called It's Banbury. called Banbury. I live in I live Manila, in which is a tiny Manila, village by which the is sea. a tiny village by the sea. Better. Better. You should always try to add more Rồi, mọi details. người có thấy cô ấy nói giọng Mỹ. Cô ấy nói giọng Mỹ, đặc giọng Mỹ luôn. Cô ấy nói rất là chuẩn. Better, not better. Better. Và hãy nghe kỹ cái âm R của cô ấy nhé. When you speak. What about you? What about you? Where do you live? Where do you live? Where do you live? Okay? Can you make 1 or 2 sentences like this? Pause the video and practice. Pause the video. Mọi người ơi, mọi người nghe cái giọng của cô đó, intonation rất là hay không? Pause the video. Pause the video and practice. Pause the video and practice. Mọi người có thấy không ạ? Mọi người có thấy intonation ở đấy không ạ? Rất là hay đúng không? Không phải là pause the video and practice. No. Pause the video and practice. Ok, rất là hay đúng không? Mọi người cố gắng nhá. Okay, Okay, let's move on. let's move on. We need to make our We need to answers make more our detailed answers more and detailed interesting. and interesting. Part 2, Part 2. adding background. Adding background details. and detail. Adding background and detail. Mọi người thấy không? Mọi người sẽ nghe kỹ này. Part 2. Adding background and details. Nghe có giống hát không ạ? Mọi người nghe cô ấy nói có giống hát không? Rất là giống đúng không? Đó, có âm điệu, có ngữ điệu và cực kỳ là smooth.
tức là mềm và mịn như là nước vậy đó, nước chảy như thế này này đấy, cối như này đó, cối như này. Khi mà các bạn nói được như vậy thì mới hay, thực sự là nói được như vậy thì mới hay. Ok, Think about these questions. think about the question. What's your hometown What's your famous hometown for? famous for? Now, what's your hometown famous for? What's your hometown famous for? Mọi người có thể dừng lại và mọi người sẽ đọc từng câu một theo người ta như vậy. Đó, thì mình sẽ cảm nhận được cái âm thanh đó, nó đi vào đầu của mình, nó cực kỳ là dễ thương và nó cực kỳ là tuyệt vời luôn. Và khi mà người khác đó, mà nghe thấy mình nói như vậy thì người ta ồ lên, người ta trời ơi, sao cô này nói hay thế nhỉ, tiếng Anh hay thế nhỉ. Đấy chính là lý do vì sao mà chúng ta phải shadow nha bạn Huệ nhá. Đúng không ạ? Chúng ta sẽ học được rất là nhiều khi mà chúng ta shadow. Chúng ta tiếp tục. Can you think of some Can you words think of you some could words use you to could describe use your to hometown? describe your hometown? How long have you lived How there? long have you lived there? How long have you lived there? How long have you lived there? Okay? How long have you lived there? Chúng ta có thể đọc nhanh lên một chút. How long have you lived there? How long have you lived there? How long have you lived there? Ok, và ở đây thì khi mà chúng ta nói nhanh thì chúng ta sẽ ngay lập tức chúng ta nối âm một cách rất là tự nhiên là have you. How long have you lived there? How long have you lived there? Ok, đó. Đấy chính là cách làm sao mà chúng ta lại có thể nối âm một cách tự nhiên được nha. Add these Add ideas to these your answer ideas to make it your longer answer to make it and longer more detailed. and more detailed. For example, I live in I Paris. live in Paris. It's the capital city. It's the capital It's city. famous It's for its landmarks, such as the Eiffel Tower, Notre Dame Cathedral, Notre Dame or Cathedral, the or Louvre. the Louvre. It's It's also also well known for its food, food, of course. I live I in live in Shanghai. Shanghai. It's a It's a huge, huge, bustling, international city. People from all People over the from world all over the live world live and work and work there. there. People from all over the world, all over the world. Mọi người có nghe thấy không? People from all over the world live and work there. Rất là giống là mình hát luôn nhá. People from all over the world live and work there. Đó, khi mà mình dừng lại một chút đó, mình nghe thì cái câu của mình nó rất là hay, đúng không? Đó. Chúng ta tiếp tục nha. I live in a small town called Bunbury. I've been living there for about 5 years. Since I finished university. It's a pretty sleepy place, to be honest. Ok, chúng ta sẽ nghe lại đoạn này và sau đấy chúng ta sẽ repeat nhé. Đây ạ, chúng ta sẽ nghe lại cái đoạn này thôi. I live in a small town called Bunbury. Mọi người đọc đi. I've been living there for about 5 years, since I finished university. It's a pretty sleepy place, to be honest. Nào, nghe lại một lần nữa. I live in a small town called Bunbury. I've been living there for about 5 years, since I finished university. It's a pretty sleepy place, to be honest. Okay. I live in a small town called Bunbury. I've been living there for about 5 years, since I finished university. It's a pretty sleepy place, to be honest. Ok, rồi bây giờ cô sẽ mời từng bạn một đọc. Mời bạn Vũ Anh. Vũ Anh đọc trước. Dạ. Đọc đi em. Đọc luôn hả cô? Đọc luôn. Luôn gì nữa? I live in a small town called Bunbury. I've been living there for about 5 years. Since I finished university. It's a pretty sleepy place, to be honest. Rồi, vẫn chút nữa đọc lại nhá.
chưa trôi chảy. Cái này là since. Okay, since. Ready. Tiếng Anh Mỹ nha, ready. Okay, so Sophia Hương. I live in a small town called Banbury. I have been living there for about 5 years since I finished university. It's a pretty sleepy place, to be honest. Ở đây là âm hờ là bị câm nhá. Cái này người ta là short form này. I've been. Cái này đọc là cold. D nhá, âm D. Okay. I live in a small town called Banbury. I've been living there for about 5 years since I finished. Okay, cái âm này là đọc là chờ nhá, bởi vì âm này là âm chờ mà, đúng không? I finished university. Is ở đây chúng ta nói is a pretty sleepy place. To be honest. Rồi chúng ta sẽ xuống giọng ở cuối câu rồi. Ok, thank you so much. Bạn Huệ nào. Dạ. Em đọc đi. I live in college Banbury. I've been living there about 5 years. Em đọc lại. Được, em cứ đọc lại đi. Em đọc lại luôn được. Em thấy chưa được thì em đọc lại luôn. I live in a small town called Bury. I've been living there for about 5 years, so I finished university. It's a really sleepy place, to be honest. Rồi, ok, bạn Huệ ơi, Huệ bỏ thói quen này cho cô này. Huệ và các bạn là ở miền Nam á, là có một cái vấn đề, đó là các bạn hay đẩy cao quá tông giọng ở cái phần stress, sau đó các bạn lại đẩy quá thấp giọng ở cái phần không có stress, cho nên là chúng ta bị cái khoảng cách hai tông nó quá lớn, dẫn tới cái việc là người ta khó hiểu mình nói cái gì. Ok, Huệ nhá, và các bạn ở miền Nam, ở thành phố Hồ Chí Minh ấy, lưu ý cái điểm này. Ví dụ như Huệ vừa nói là I live in, lấy đi sắc lý đó. I live in. Sau đó thả các bạn lên cao vút này, xong bạn thả một phát xuống như này là cái tai nghe của người ta nó không quen, là nghe âm thanh nó là bị khó nghe, mọi người hiểu không? Cho nên là bây giờ chúng ta sẽ không như vậy, chúng ta chỉ đặt nó ở dấu thanh ngang và thanh huyền thôi. Chúng ta sẽ tạo một cái khoảng cách tông nó chỉ như này thôi, nó không được phép như thế này nhá. Vậy là làm lại này. I live in a small town. I live in a small town. I live in a small town. Not lý đâu. Hạ thấp cái tông chữ live. I live in. Right, that's it. Đúng rồi, chính xác. I live in a small town. I live in a small town. Called Banbury. I've been living there. I've been living there for about 5 years. For about 5 years. Since I finished. Not finished. Right. Finished. University. Is a pretty sleepy place. It's a pretty sleepy place. To be honest. Rồi, rất tốt.
Mọi người nhớ nhá, khoảng cách tông giọng nữa nhá, chứ không phải là cứ lên quá cao xong xuống quá thấp này là mọi người sẽ bị cách xa cái quãng giọng quá, người ta nghe người ta khó nghe. Ok, mình nói nó cũng không có hay. Rồi, mời chị Vi ạ. I live in a small town called Banbury. I've been living there for about 5 years since I finished university. It's a pretty sleepy place, to be honest. To be honest. Rồi ạ. Vẫn hơi chị Vi ạ, hơi bị hơi xa ấy. Thì cố gắng đừng có để nó xa quá, nhưng mà chị Vi đỡ hơn bạn Huệ lúc đầu tiên ấy. Đó, thì mình có cái, kể cả bạn Vũ Anh thế, vừa nãy cô có nghe thấy, tức là mọi người để quãng dọc cách xa quá thì nó sẽ nghe nó không hay lắm, mọi người, với cả nghe nó không dễ hiểu ấy. Thì mình sẽ cố gắng mình cái tông giọng của mình hơi ngang một tẹo ấy, mình chỉ lên xuống thôi chứ không phải là cách quá xa. Rồi, ok, chúng ta sẽ tiếp tục nhá. Chúng ta tiếp tục đoạn tiếp ạ. Yeah, thank you so much. Chúng ta sẽ tiếp tục đọc buổi ạ. Let's look at some useful vocabulary from these examples, which you can use when you speak. We said Paris is famous for its landmarks, such as the Eiffel Tower. The Eiffel Tower. Landmarks. Okay, mình bỏ qua cái đoạn này. Let's look at our next point. Làm sao tạo nên điều tuyệt vời khi mình còn chưa tự tin với mái tóc gãy rụng này? Pectin với công thức Pro Vitamin ngăn rụng tóc chỉ trong 14 ngày. Tóc chắc khỏe, tỏa sáng đầy thần thái với Pectin. Part 3. Cái clip này nó rất là dễ học và kiểu người ta hay học đó, cho nên là nó bị quảng cáo rất là nhiều. Cái cô này cô nói rất là hay về chậm. Cái clip này cô nói chậm ạ, còn cái clip khác cô nói rất là nhanh luôn. Ok, mọi người cố gắng này. Saying what you like about your hometown. About your hometown. What's good about your hometown? What do you like the most about it? Different people like different things in a city or town. Let's look at some example sentences which express positive feelings. I love living in Paris. It's got such a rich culture, and there's always something interesting going on. Shanghai's a great place to live. It's a real 24-hour city, and you can meet people from all over the world. Living in Banbury it's a quiet place, and it's small enough that you can get to know your neighbors and have a sense of community. What's important for you? Do you want to live somewhere with a rich culture and a sense of history? Do you want to live? Mọi người có nghe thấy không ạ? Chứ không phải là do you want to live? No. Do you want to live? Do you want to live somewhere with a rich culture and a sense of history? Ok? Nghe hay không ạ? Rất là hay luôn. Cái cô này là mình rất là thích cô ấy. Rồi ạ. Or do you prefer more modern international cities? Would you rather live somewhere larger and more energetic? Or somewhere smaller and most peaceful? Think about these ideas. You'll need them in a minute. Let's look at some useful language from our exams. Ok, rồi ạ. Mọi người trải nghiệm cái giọng Mỹ này rồi đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ trải nghiệm một cái giọng Mỹ khác nha mọi người nha. Mọi người sẽ trải nghiệm một cái giọng Mỹ khác. Giọng vẫn là của nữ nha. Vanessa đâu rồi nhỉ? À đây. Hi. Hôm nay cô Hạnh sẽ cho các bạn sẽ thử cái shadow. Mọi người nhớ shadow này là chúng ta copy cả cái cách nói của người ta nhá. Cái cách nói đó. Ok, bây giờ chúng ta sẽ sang cái cô này, very friendly and charming. Ok, và thêm chút nữa thì cô Hạnh sẽ bật một cái cô khác, một cô very enthusiasm. Ok,
cực kỳ là nhiệt huyết luôn. Ok, bây giờ chúng ta sẽ thử cái cô này. From speakenglishwithvanessa.com. Are you ready to learn Are you a secret? ready to learn Let's a talk about secret? it. Let's talk about it. Ok, ở đây thì chúng ta sẽ thấy rằng cái cô kia cô ấy rất là boring, đúng không? Cô này cô ấy không có boring. Ok, chúng ta sẽ xem thế nào. Today you are going to learn the number one secret guaranteed to help you speak English fluently in only 30 days. That's right. In only 30 days, you will know everything you need to know to be able to speak fluently and dazzle other people with your amazing English skills. Are you ready to learn the number one secret? Are you ready to learn Stay to tuned number to our find secret? out. Stay tuned. Here it is. Are you Here ready? it is. The Are you secret ready? is... The secret. What did you think I was going to say? What do you think Is I there was a going to secret do? to learning English This fluently in 30 days? In 30 days? There is No, no there's secret no that can secret that can guarantee that you will learn guarantee English that in will only English 30 in only days. 30 A lot days. of programs A lot of make this programs that bold get claim bold so that you claims will so that purchase you their will product, purchase watch their video, and frankly, it's quite dishonest. dishonest. In English, we In have English, a phrase, we have maybe this phrase, exists in your maybe native if it language exists too. in your If native something language is too, too good if to be something true, is too it good to be probably true, is. it probably That means is. if something That means seems if something perfect, seems there's perfect, probably a there's problem with probably it. a It's problem probably with lying this. to you. It's Sometimes this sometimes can be it really can be frustrating, really especially if you frustrating, spend a lot of time especially. and money Okay. hoping that that bold... Rồi ạ, mọi người thấy cô này như thế nào ạ? Mọi người thấy cô này như sao? Nhanh quá. Vâng, chị Vi thấy nhanh quá không? Em đang hỏi là cô Hạnh đang hỏi không phải vấn đề nhanh. Cô đang hỏi cái vấn đề là cái nguồn năng lượng của cái cô này nói như thế nào ạ? Nói chung là dồi dào. Cô này điệu hơn. Cô này điệu hơn cô trước. Điệu hơn. Cô này nói rất là hấp dẫn luôn đó. Cô trước rất là boring. Thực sự là boring luôn. Làm sao? Tại sao lại như vậy ạ? Tại vì là cô ấy phải nói rất là chậm mọi người ạ. Rất là chậm để học trò người ta còn hiểu cô nói gì, nhưng mà cô này học, cô này nói cái giọng bình thường của cô ấy, tất nhiên là cái giọng bình thường của cô ấy còn nhanh hơn, nhưng mà khi cô dạy như này cô cũng nói chậm nhưng mà cô ấy nói nhanh hơn cái tốc độ mà cái cô kia nói, đúng không ạ? Và mọi người thấy rằng là cô Hạnh khi mà shadow thì cô Hạnh như nào ạ? Copy exactly cả cái cách nói người ta. Để bây giờ lại nhá, lại này một câu này. But hold on, I'm not here to rain up your English learning praise. It may be true that perfect fluency is not achievable in 30 days, but that doesn't mean that you can become fluent. It just means that it's going to a little bit longer, look a little different. And that's great. There's no perfect way, no set time frame or exact learning style that's going to work for. Ok, chúng ta sẽ dừng lại cái câu này. Cô ấy nói là there's no perfect way, no setup frame or exact learning style that you're going to work for. Cô ấy có nói cái giọng là xuống vừa nãy giống như là cái cô kia mà không, đúng không? Phải không nhỉ? Nhưng mà cô ấy nói một cách rằng là cô ấy put cái feeling của cô ấy vào đây. Intonation tức là đem cái cảm xúc của chúng ta vào câu nói của chúng ta. Cho nên đôi khi chúng ta học để chúng ta hiểu được cái cách thôi, và chúng ta khi mà chúng ta nói thì chúng ta sẽ chọn cái cách nào đó nói hay nhất, đó, phù hợp với mình nhất. Đó, đúng không ạ? Ví dụ như là cô Hạnh có thể nói một cách rất là đơn giản theo cái cách của mình. There's no perfect way, no setup plan or exact learning style that going to work for. Chỉ đơn giản vậy thôi, nhưng mà cô nhấn mạnh there's no perfect way, no set time frame or exact learning style that going to work for. Được chưa? Tức là cái cách nói mọi người nhé, intonation là cái cách nói và cái feeling của người ta và cái cảm xúc người ta vào lời nói. Đây, chúng ta sẽ tiếp tục với một cái người khác nhé. Một cái người khác để mọi người thấy cái sự khác, cái intonation chính là cái cảm xúc của người nói. Vào đợi cô một chút ạ. Đây, ví dụ như là cái chị này, chị nói là test talk nhé. Mình đang sống và làm việc tại Hà Nội. Mình là người yêu thích các hoạt động thể thao. Đây ạ, mọi người có thể nghe cái cô này nói một chút. And Shakespeare has Juliet say,
What's in a name? A rose by any other name would smell as sweet. Well, that suggests that maybe language doesn't craft reality. These arguments have gone back and forth for thousands of years. Cô này nói có giống cái cô đầu tiên không? Hơi giống cái cô đầu tiên đó đúng không? Đúng không nhỉ? Nói rất là nhẹ nhàng và nói chung là như vậy đó. But until recently, there hasn't been any data to help us decide either way. Recently, in my lab and other labs around the world, we've started doing research, and now we have actual scientific data to weigh in on this question. So let me tell you about some of my favorite examples. I'll start with an example from an Aboriginal community in Australia that I had a chance to work with. These are the Cook people. They live in Pomporao at the Nhưng mà very... mọi người có thể nghe, nếu như mà mọi người không đủ khả năng để shadow, mọi người có thể nghe cô ấy nói và chúng ta sẽ nhìn vào cái phụ đề này và để nhận ra là cô ấy đọc cái từ đó như thế nào. Ví dụ cái từ cái này là chúng ta không biết đọc như nào đúng không? Thì chúng ta sẽ xem cô ấy nói đọc là gì. Australia that I had a chance to work with. These are the Cook people. They live in Pomporao at the very... Pomporao. Đó, khi mà chúng ta nghe thì cô ấy nói là Pomporao là chúng ta có thể repeat một vài lần để chúng ta nghe thấy cô ấy nói gì nhá. Đúng không? West edge of Cape York. And what's cool about Cook is mọi người có thấy không ạ? Mọi người có thấy cái giọng của cô ấy, cái khoảng cách tông nó ngắn, nó rất là gần nhau như này và cô ấy chỉ có smooth giống như này thôi, giống như sóng biển này thôi, chứ không phải như này đâu ạ. Đúng không ạ? Ok. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nghe thêm một người nữa. Một người mà người ta nói một cách mọi người nghe nhiều đi, mọi người sẽ thấy tiếng Anh nó rất là tuyệt vời, rất hay luôn đó mọi người. So there's a myth when it comes to language. And that myth is that children are exceptionally good at learning languages. Anh này thì anh lại nói cái kiểu gì ạ? Nhấn mạnh. Anh ấy nói theo cái kiểu là gì? Một người truyền cảm hứng mà anh ấy nói rất là nhấn mạnh. Đó, good at learning language. Okay, good at learning language. Và chúng ta nhớ rằng đấy, có intonation nó như thế này, nó như sóng biển như này. Tiếp tục nhé. And that we lose that gift when we grow up. And that we lose that gift when we grow up. Nghe thấy hay không ạ? Anh ấy nói hay không ạ? Và chúng ta khi mà chúng ta học ở những người như thế này thì chúng ta thực sự là nói hay hơn cả các bạn bản xứ mà các bạn ấy không chú ý vào cái. Bây giờ cô hỏi mọi người một chút nhá. Bạn Vũ Anh có thể nói được giống như là MC ở trên TV không? Nói tiếng Việt. Dạ, tất nhiên là không rồi cô. Tất nhiên là không, nhưng mà chúng ta đang học cách nói của MC của tiếng Anh luôn. Đúng không? Đúng không bạn Hương? Có rất nhiều người ngọng tiếng Việt thì đâu ngọng tiếng Anh. Không có ngọng tiếng Anh. Tại vì mọi người chưa bao giờ học tiếng Việt một cách giống như tiếng Anh. Nếu mà mọi người học cách phát âm tiếng Việt giống như là cô Hạnh dạy phát âm tiếng Anh thì mọi người sẽ thấy sao? Đúng không? Xong rồi học cách là cái bạn MC kia, cái chị MC kia, chị ấy nói như thế nào. Đấy, chúng ta toàn học MC mà chúng ta toàn học diễn giả luôn đó. Đó đúng không? Toàn học teacher luôn. Shadow theo họ luôn. Thế chả có cái lý do gì mà mình không có đọc hay, không có nói hay, chúng ta còn nói hay hơn người bản xứ luôn. Những cái bạn bình thường các bạn ấy chả bao giờ học theo MC, giống như bạn Vũ Anh chả bao giờ học theo MC của Việt Nam cả, đúng không? Đó, đấy là chính là lý do vì sao mà chúng ta phải học pronunciation. Nhưng mà pronunciation không chỉ dừng lại ở IPA, ở những cái âm đơn, đúng không nào bạn Huệ? Tại sao chúng ta phải shadow? Bây giờ em biết chưa nào? Giờ đã thấy hiệu quả của việc shadow chưa? Chắc chắn là thấy hiệu quả hơn của việc shadow. Và cái việc shadowing này ấy, nó không chỉ giúp cho chúng ta có một cái giọng nói hay, có một cách nói tốt, mà chúng ta nghe tốt hơn rất là nhiều nếu mà các bạn shadowing khoảng độ tầm 1 đến 2 giờ một ngày. Cô khẳng định với các bạn rằng từ 3 đến 6 tháng các bạn nghe hiểu rất nhiều. Với những cái trình độ mà các bạn có thể, ví dụ như các bạn nói những cái chủ đề rất là đơn giản thôi, ví dụ đấy hometown hay là myself hay là gì đó, thông qua cái khóa học này của cô Hạnh thì các bạn cũng sẽ đi vào đầu những cái đó một cách rất là tự nhiên luôn, đúng không ạ? Rồi, ok, ngày mai thì chúng ta là ngày thứ 7, chúng ta sẽ free talking và để cho cô Hạnh sẽ xếp lại lớp và cho chúng mình nhá. Bây giờ thì bye bye và see you later. Ngày mai là thứ 6 chứ cô quên mất thứ 6 với thứ 7. Ngày mai chắc là còn thứ 6 với cả
Còn thứ 6 với thứ 7 còn tận 2 ngày. Có là bây giờ mọi người lại học xong hết cả pronunciation rồi. Rồi ạ, ngày mai thì chúng ta sẽ bắt đầu có những cái chủ đề. Thôi được rồi, cô sẽ gửi lại lịch cho mọi người nhá. Cô sẽ gửi lại lịch trong sáng mai để cho mọi người học ở nhà trước. Bye bye, see you. Bye bye, see you.